Hai tay mở rộng bằng vai, xòe 5 ngón tay của mình ra. Cổ tay thẳng hàng dưới vai, đầu gối thẳng hàng với mông. Siết nhẹ cơ bụng. Xuôi mũi chân. Từ từ võng lưng xuống, vẩy mông lên. Vươn căng lồng ngực, hít vào, mắt nhìn về phía trước. Xốc vai của mình lên. Thở ra, cuộn lưng lên cao, thu cằm về cổ, mắt nhìn vào rốn. Tiếp tục võng lưng xuống, hít vào. Cuộn lưng khóp bụng, thở ra. Tiếp tục võng lưng, hít sâu. Từ từ cuộn lưng lên, thở hết ra. Một lần cuối, võng lưng mở căng lồng ngực, giữ ở đây và hít thở đều. 5, 4, mở căng ngực nữa nào. 3, 2, và 1. Rồi từ từ cuộn lưng lên, hấp sâu bụng lại, thở hết ra. Cuộn xương cột của mình xuống, xốc vai lên, cằm chạm ức, mắt nhìn rốn, hít thở đều. 3, 2 và 1.